Mẹ cho tiền mua máy lau nhà tự động và đây là thứ 20. Là box nhỏ Maruko. Tới đây Mandy sẽ nghĩ là ủa liên quan gì bà vậy? Nhưng mà có liên quan nha. Đây chính là máy lau nhà tự động mà hai cần. Gài khui thai. Chợt biết kỳ này chết hai bé ơi. Rê con Maruko ăn bẹ giống con sinh hôm bữa vậy. Bạn dây có ở phía sau là nó sẽ nằm ăn bẹ này thấy không? Trời ơi nó quậy chấn động. Gì mà nãy giờ chưa hết nữa trời. Mày này con, mày ăn vậy này con. Đó phải vậy nó mới chịu im á. Ê mà từ từ, còn tiền mua máy lau nhà tự động thì sao? Kiếu ha.